chào các bạn. Chào mừng bạn đến với Happy, kênh cuộc sống hạnh phúc qua những kiến thức hay. Tôi có đang mắc nợ tiền bạc? Tại sao tôi lại mắc nợ? Tôi có thể trả nợ trong bao lâu? Tôi có thể xin giúp đỡ từ ai? Tôi muốn thoát ra khỏi nợ nần để có thể tận hưởng cuộc sống. Đây là một câu hỏi mà nhiều người phải đối mặt trong cuộc sống hiện đại. Và chủ đề ngày hôm nay chúng ta cùng nói về thoát khỏi nợ nần. Như bạn đã biết, nợ tiền bạc có thể gây ra nhiều hệ lụy tiêu cực như căng thẳng, lo lắng, mất uy tín hay thậm chí là bị truy đòi bạo lực. Bạn không nên xấu hổ hay tự ti vì nợ tiền bạc, mà hãy coi đó là một thử thách để bạn trưởng thành và khôn ngoan hơn trong việc quản lý tài chính. Nếu bạn đang chìm trong nợ nần, bạn có thể cảm thấy tuyệt vọng và không biết làm gì. Bạn có thể nghĩ rằng không có cách nào để thoát khỏi vòng xoáy này. Bạn có thể nghĩ rằng bạn là người duy nhất đang gặp phải vấn đề này. Nhưng bạn không cô đơn. Bạn không phải là người duy nhất đang chịu đựng nợ nần. Và quan trọng hơn, bạn có thể vượt qua nợ nần và lấy lại cuộc sống của mình. Làm thế nào để làm được điều đó? Trong chuỗi bài viết này, tôi sẽ cung cấp cho bạn những kiến thức, kỹ năng và chiến lược để giải quyết nợ nần một cách hiệu quả và bền vững. Tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ nguyên nhân và hậu quả của nợ nần, xây dựng kế hoạch chi tiêu và tiết kiệm hợp lý, tìm kiếm các nguồn thu nhập phụ và tăng thu nhập, đàm phán với các bên cho vay và giảm lãi suất, sử dụng các công cụ và dịch vụ hỗ trợ tài chính, phòng ngừa và xử lý các rủi ro và khủng hoảng, phát triển thói quen và tư duy tích cực về tiền bạc. Chuỗi bài viết này sẽ mang đến cho bạn những thông tin thực tiễn, khoa học và dễ áp dụng. Bạn sẽ không chỉ nghe được lý thuyết, mà còn áp dụng vào trường hợp thực tế. Bạn đã sẵn sàng để bắt đầu hành trình thoát khỏi nợ nần chưa? Chúng ta sẽ bắt đầu hành trình thoát khỏi nợ nần. Chúng ta sẽ có 15 bước để thực hiện việc thoát khỏi nợ nần sau đây. Bạn hãy nghiêm túc để thực hiện từng bước một. Tôi tin bạn sẽ thành công. Bước 1. Đối mặt với vấn đề. Bước 2. Lập danh sách các khoản nợ. Bước 3. Phân loại và ưu tiên các khoản nợ. Bước 4. Lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm. Bước 5. Tìm cách kiếm thêm thu nhập. Bước 6. Sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh. Bước 7. Tìm đến sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng. Bước 8. Chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình. Bước 9. Tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm. Bước 10. Thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình. Bước 11. Tránh xa các hoạt động cờ bạc. Bước 12. Tuân thủ kế hoạch trả nợ. Bước 13. Tự thưởng cho bản thân. Bước 14. Duy trì sức khỏe. Bước 15. Tận hưởng cuộc sống. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu từ bước đầu tiên. Bước 1. Đối mặt với vấn đề. Đừng bỏ cuộc khi gặp vấn đề. Bạn có biết rằng bạn không phải là người duy nhất đang gặp phải vấn đề nợ nần không? Ngoài kia còn hàng triệu người dân sống trong tình trạng nghèo đói và thiếu thốn. Nhiều trong số họ đã rơi vào bẫy nợ do không có kiến thức hay kỹ năng quản lý tài chính. Nợ nần là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây ra sự khổ sở và bất hạnh cho con người. Nếu bạn không muốn trở thành một trong số họ, bạn cần phải hành động ngay bây giờ. Đừng để cho sự sợ hãi hay xấu hổ ngăn cản bạn từ việc nhìn nhận và giải quyết vấn đề của mình. Bạn không có gì phải xấu hổ khi thừa nhận rằng bạn đang gặp khó khăn về tài chính. Bạn cũng không có gì phải sợ hãi khi đối mặt với những người cho vay hay những hậu quả của nợ nần. Bạn cần phải tự tin và can đảm để vượt qua thử thách này. Bạn cần phải tin rằng bạn có khả năng và năng lực để giải quyết vấn đề này. Bạn cần phải có một tâm thế tích cực, một ý chí quyết tâm và một niềm kiên nhẫn để không bỏ cuộc. Để đối diện với thực tế, bạn cần phải tìm hiểu và phân tích nguyên nhân gây ra vấn đề của mình. Bạn có thể gặp phải nợ nần do những lý do sau. Bạn chi tiêu quá khả năng của mình, không có kế hoạch tài chính hay ngân sách cá nhân. Đây là một trong những lỗi phổ biến nhất khiến cho nhiều người rơi vào nợ nần.
Bạn có thể bị cuốn theo những xu hướng tiêu dùng mới, những sự cám dỗ của quảng cáo, hay những sự so sánh với người khác. Bạn có thể không biết cách tiết kiệm hay đầu tư tiền bạc một cách hợp lý. Bạn có thể không có một kế hoạch chi tiêu rõ ràng hay một ngân sách cá nhân phù hợp. Đây là lúc bạn cần phải học hỏi và áp dụng những nguyên tắc và kỹ năng quản lý tài chính cơ bản, như là thu nhập phải lớn hơn chi tiêu. Chi tiêu phải dựa trên nhu cầu chứ không phải ham muốn. Tiết kiệm phải đều đặn và có mục tiêu. Đầu tư phải có hiệu quả và an toàn. Bạn dùng thẻ tín dụng hay đi vay tiền ở những nguồn không an toàn hay có lãi suất cao. Đây là một trong những nguyên nhân gây ra nợ nần cho nhiều người, đặc biệt là những người thu nhập thấp hay không ổn định. Bạn có thể bị lôi kéo bởi những lời hứa hẹn hay những ưu đãi của các công ty tài chính, các tổ chức cho vay hay các cá nhân cho vay nặng lãi. Bạn có thể không hiểu rõ về các điều khoản hay các rủi ro khi sử dụng thẻ tín dụng hay đi vay tiền. Bạn có thể không trả được các khoản nợ kịp hạn hay đủ số tiền, và do đó bị tính thêm lãi phạt hay bị đòi nợ. Đây là lúc bạn cần phải cẩn trọng và có ý thức khi sử dụng thẻ tín dụng hay đi vay tiền. Bạn cần phải hiểu rõ về các điều khoản và các rủi ro của mỗi loại hình cho vay, và chỉ sử dụng khi thực sự cần thiết. Bạn cũng cần phải trả đúng hạn và đủ số tiền cho mỗi khoản nợ, và tránh vay quá khả năng trả nợ của mình. Bạn gặp phải những biến cố bất ngờ như tai nạn, bệnh tật, thất nghiệp, ly hôn hay mất mát người thân. Đây là một trong những nguyên nhân gây ra nợ nần cho nhiều người, đặc biệt là những người không có bảo hiểm hay quỹ dự phòng. Bạn có thể không dự đoán được những sự kiện xấu xảy ra trong cuộc sống, và do đó không chuẩn bị được tài chính để đối phó. Bạn có thể phải chi tiêu nhiều hơn thu nhập để chăm sóc sức khỏe, tìm việc làm mới, giải quyết vấn đề gia đình hay tang lễ. Bạn bị ảnh hưởng bởi những yếu tố xã hội như áp lực, sự so sánh hay sự cám dỗ. Đây là một trong những nguyên nhân gây ra nợ nần cho nhiều người, đặc biệt là những người trẻ tuổi hay những người dễ bị ảnh hưởng. Bạn có thể bị thúc ép bởi những kỳ vọng hay những chuẩn mực của xã hội, gia đình hay bạn bè. Bạn có thể bị so sánh với những người khác về thu nhập, địa vị hay phong cách sống. Bạn có thể bị cám dỗ bởi những sản phẩm hay dịch vụ mới, hấp dẫn hay xa hoa. Để không bị ảnh hưởng bởi những yếu tố xã hội này, bạn cần phải có một cái nhìn khách quan và tự tin về bản thân. Bạn cần phải hiểu rằng mỗi người có một hoàn cảnh và một mục tiêu khác nhau trong cuộc sống. Bạn cần phải tôn trọng và chấp nhận sự khác biệt giữa bạn và người khác. Bạn cần phải xác định và theo đuổi những giá trị và niềm vui thật sự của mình, chứ không phải của người khác. Bạn cần phải hạn chế và kiểm soát những ảnh hưởng tiêu cực từ xã hội, gia đình hay bạn bè. Bạn cần phải biết từ chối và lựa chọn những sản phẩm hay dịch vụ phù hợp với nhu cầu và khả năng của mình. Bạn đã làm rất tốt khi nhận ra và thừa nhận rằng bạn đang gặp vấn đề nợ nần, và bạn sẵn sàng giải quyết nó một cách nghiêm túc. Bạn không còn trốn tránh, bỏ qua hay tự lừa dối bản thân về tình hình của mình. Bạn cũng không còn tự trách, tự ti hay tự hủy hoại bản thân vì nợ nần. Bạn đã có một thái độ tích cực, quyết tâm và kiên nhẫn để vượt qua khó khăn này. Tôi tin rằng bạn có khả năng và sức mạnh để giải quyết vấn đề nợ nần của mình. Bạn chỉ cần có ý chí và hành động. Hãy luôn tin vào bản thân và luôn nhớ rằng bạn không cô đơn trong cuộc chiến này. Tôi luôn ủng hộ và cổ vũ cho bạn. Bước 2. Lập danh sách các khoản nợ. Lập danh sách các khoản nợ là bước quan trọng nhất trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn phải biết rõ bạn đang nợ bao nhiêu, cho ai, và với những điều kiện nào. Bạn không thể để mắt mù tai điếc với tình hình tài chính của mình. Bạn phải đối diện với sự thật và chấp nhận trách nhiệm cho những khoản nợ của mình. Để lập danh sách các khoản nợ, bạn cần ghi lại tất cả các thông tin chi tiết về các khoản nợ của mình, bao gồm số tiền gốc, đây là số tiền bạn đã vay ban đầu, chưa tính lãi suất. Lãi suất, đây là phần trăm tiền bạn phải trả thêm cho người cho vay hàng tháng hoặc hàng năm. Thời hạn trả nợ, đây là thời gian bạn phải trả hết số tiền gốc và lãi suất cho người cho vay. Điều khoản, đây là những yêu cầu hoặc điều kiện khác của người cho vay, ví dụ như phạt trễ hạn, bảo hiểm hoặc tài sản thế chấp.
Bạn có thể sử dụng các công cụ khác nhau để ghi lại các thông tin này một cách rõ ràng và cập nhật. Bạn có thể dùng bảng tính, ứng dụng quản lý tài chính hay sổ tay để lưu trữ và theo dõi các khoản nợ của mình. Bạn cũng có thể in ra hoặc viết ra giấy để dễ nhìn và so sánh. Một ví dụ về danh sách các khoản nợ có thể như sau. Bạn có thể nhìn vào bảng mà tôi đã làm mẫu. Tên người cho vay, ngân hàng A. Số tiền vay, 50 triệu. Lãi suất, 10%. Thời hạn, 12 tháng. Điều khoản, trả góp hàng tháng. Việc lập danh sách các khoản nợ sẽ giúp bạn có được cái nhìn tổng quan về tình trạng tài chính của mình, và từ đó bạn có thể xác định được mục tiêu và kế hoạch để trả nợ. Bạn cũng sẽ biết được khoản nào là nợ ưu tiên và khoản nào là nợ không quan trọng. Ngoài ra, việc lập danh sách các khoản nợ cũng sẽ giúp bạn tránh được việc quên trả hay trễ hạn trả, và do đó tránh được những phạt lãi hay áp lực từ người cho vay. Đừng để nợ nần ám ảnh bạn, hãy hành động ngay từ bây giờ. Bước 3. Phân loại và ưu tiên các khoản nợ. Bạn đã biết rõ các khoản nợ của mình, nhưng bạn vẫn chưa biết nên trả nợ theo thứ tự nào. Bạn cảm thấy áp lực và lo âu khi phải đối phó với nhiều khoản nợ khác nhau, với những điều kiện khác nhau. Bạn muốn tìm ra một phương pháp để trả nợ một cách khoa học và hiệu quả. Nếu câu trả lời là có, bạn hãy tiếp tục đọc nhé. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách phân loại và ưu tiên các khoản nợ của mình, để bạn có thể giải quyết nợ nần một cách an toàn và nhanh chóng. Phân loại và ưu tiên các khoản nợ là bước tiếp theo và cũng rất quan trọng trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn phải xác định được các khoản nợ ưu tiên và cấp bách nhất, để bạn có thể trả chúng trước. Bạn không thể cố gắng trả hết tất cả các khoản nợ một lần. Bạn phải lựa chọn và sắp xếp các khoản nợ theo một thứ tự hợp lý, để bạn có thể sử dụng nguồn lực và thời gian của mình một cách tối ưu. Để phân loại và ưu tiên các khoản nợ, bạn cần dựa vào các tiêu chí như lãi suất, đây là tỷ lệ phần trăm tiền bạn phải trả thêm cho người cho vay hàng tháng hoặc hàng năm. Các khoản nợ có lãi suất cao sẽ khiến bạn tốn kém hơn trong dài hạn. Số tiền, đây là số tiền bạn đã vay ban đầu, chưa tính lãi suất. Các khoản nợ có số tiền lớn sẽ khiến bạn khó khăn hơn trong việc thanh toán. Thời hạn, đây là thời gian bạn phải trả hết số tiền gốc và lãi suất cho người cho vay. Các khoản nợ có thời hạn gần sẽ khiến bạn phải trả gấp và có khả năng bị phạt trễ hạn. Người cho vay, đây là người hoặc tổ chức đã cho bạn vay tiền. Các khoản nợ của người thân hay bạn bè sẽ ảnh hưởng đến mối quan hệ của bạn với họ. Các khoản nợ cho ngân hàng hay công ty tài chính sẽ ảnh hưởng đến điểm tín dụng của bạn. Bạn có thể áp dụng các chiến lược sau để phân loại và ưu tiên các khoản nợ của mình, tùy thuộc vào mục tiêu và hoàn cảnh của mình. Trả trước các khoản nợ có lãi suất cao nhất, chiến lược này sẽ giúp bạn tiết kiệm được nhiều tiền nhất trong dài hạn, vì bạn sẽ giảm bớt số tiền lãi suất phải trả. Tuy nhiên, chiến lược này cũng có thể khiến bạn mất động lực, vì bạn sẽ phải trả nhiều tiền cho một khoản nợ trong một thời gian dài. Trả trước các khoản nợ có số tiền nhỏ nhất, chiến lược này sẽ giúp bạn cảm thấy hài lòng và động lực hơn, vì bạn sẽ nhanh chóng thanh toán được nhiều khoản nợ. Tuy nhiên, chiến lược này cũng có thể khiến bạn mất nhiều tiền hơn trong dài hạn, vì bạn sẽ bỏ qua các khoản nợ có lãi suất cao. Trả trước các khoản nợ có thời hạn gần nhất, chiến lược này sẽ giúp bạn tránh được các rủi ro và phạt trễ hạn, vì bạn sẽ đảm bảo trả đúng hạn cho các khoản nợ. Tuy nhiên, chiến lược này cũng có thể khiến bạn bỏ qua các khoản nợ quan trọng khác, vì bạn sẽ tập trung vào các khoản nợ có thời gian ngắn. Phân loại và ưu tiên các khoản nợ sẽ giúp bạn có một kế hoạch và một hướng đi rõ ràng để trả nợ một cách hợp lý và hiệu quả. Bạn không cần phải lo lắng hay bối rối khi phải đối mặt với nhiều khoản nợ khác nhau. Bạn chỉ cần tuân theo kế hoạch của mình và kiên trì thực hiện đến cùng. Bước 4. Lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm. Bạn cảm thấy khó khăn và bế tắc khi phải cân bằng giữa thu nhập và chi phí.
Bạn muốn tìm ra một cách để chi tiêu một cách hợp lý và tiết kiệm cho tương lai. Nếu câu trả lời là có, bạn hãy đọc tiếp nhé. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm, để bạn có thể giải quyết nợ nần một cách an toàn và nhanh chóng. Lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm là bước cũng rất quan trọng trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn phải theo dõi và ghi lại các khoản thu nhập và chi phí của mình hàng tháng, để bạn có thể biết được bạn đang kiếm được bao nhiêu tiền và tiêu hao bao nhiêu tiền. Bạn phải cắt giảm các khoản chi phí không cần thiết, ví dụ như ăn uống, giải trí, mua sắm. Bạn phải dành ra một phần thu nhập để trả nợ hàng tháng và một phần để tiết kiệm cho tương lai. Bạn phải có một kế hoạch chi tiêu rõ ràng và tuân thủ nghiêm ngặt để có thể thoát khỏi nợ nần. Để lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm, bạn cần làm những việc sau. Theo dõi và ghi lại các khoản thu nhập và chi phí. Bạn cần biết được nguồn thu nhập của mình là bao nhiêu, từ đâu và vào những thời điểm nào. Bạn cũng cần biết được các khoản chi phí của mình là bao nhiêu, cho những mục đích gì và vào những thời điểm nào. Bạn có thể sử dụng các công cụ như bảng tính, ứng dụng quản lý tài chính hay sổ tay để ghi chép lại các thông tin này một cách rõ ràng và cập nhật. Ví dụ, bạn có thể dùng ứng dụng Visa để theo dõi thu nhập và chi phí của mình hàng ngày. Cắt giảm các khoản chi phí không cần thiết. Bạn cần xem xét lại các khoản chi phí của mình và loại bỏ những khoản chi phí không mang lại giá trị hay lợi ích cho bạn. Bạn có thể hạn chế hoặc từ bỏ những thói quen như ăn uống ngoài hàng, xem phim, mua sắm. Bạn có thể tìm kiếm những cách tiết kiệm khác như sử dụng xe công cộng, mua hàng giảm giá hay sử dụng điện thoại bình dân. Ví dụ, bạn có thể dùng ứng dụng Foodie để tìm những nhà hàng có chương trình khuyến mãi hay giảm giá, hay các ứng dụng thương mại điện tử như Shopee. Dành ra một phần thu nhập để trả nợ hàng tháng. Bạn cần tính toán được số tiền bạn phải trả cho các khoản nợ hàng tháng và dành ra một phần thu nhập để trả nợ đúng hạn. Bạn không nên vay thêm tiền để trả nợ, vì điều đó sẽ khiến bạn rơi vào vòng luẩn quẩn của nợ nần. Bạn cũng không nên trì hoãn hay bỏ qua việc trả nợ, vì điều đó sẽ khiến bạn bị phạt trễ hạn và tăng lãi suất. Ví dụ, bạn có thể dùng ứng dụng Visa hoặc Money Lover để quản lý các khoản nợ và nhắc nhở bạn khi đến hạn trả nợ. Dành ra một phần thu nhập để tiết kiệm cho tương lai. Bạn cần có một khoản tiết kiệm để dự phòng cho những rủi ro hay khó khăn trong tương lai. Bạn cũng cần có một khoản tiết kiệm để đầu tư cho những mục tiêu hay ước mơ của mình. Bạn có thể dành ra từ 10% đến 20% thu nhập của mình để tiết kiệm hàng tháng và gửi vào một tài khoản ngân hàng hoặc một kênh đầu tư an toàn và sinh lời. Ví dụ, bạn có thể dùng ứng dụng Phi Nhảy để tiết kiệm và đầu tư vào các quỹ tín thác. Lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm sẽ giúp bạn có một cuộc sống tài chính ổn định và an toàn. Bạn không cần phải khó khăn hay bế tắc khi phải cân bằng giữa thu nhập và chi phí. Bạn chỉ cần tuân theo kế hoạch của mình và thực hiện đến cùng. Bước 5. Tìm cách kiếm thêm thu nhập. Bạn đã biết rõ các khoản nợ của mình và bạn đã xác định được thứ tự ưu tiên để trả nợ. Bạn đã lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm. Nhưng bạn vẫn chưa biết làm sao để có thêm tiền để trả nợ. Bạn cảm thấy không đủ thu nhập và không có nhiều cơ hội để kiếm tiền. Bạn muốn tìm ra một cách để tăng thu nhập và trả nợ nhanh hơn. Nếu câu trả lời là có, bạn hãy đọc tiếp nhé. Tôi sẽ chỉ cho bạn tìm cách kiếm thêm thu nhập, để bạn có thể giải quyết nợ nần một cách an toàn và nhanh chóng. Tìm cách kiếm thêm thu nhập là bước bổ sung và cũng rất quan trọng trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn cần phải tìm kiếm các nguồn thu nhập khác ngoài công việc chính của mình, để bạn có thể tăng thu nhập và trả nợ nhanh hơn. Bạn không thể chỉ dựa vào một nguồn thu nhập duy nhất. Bạn phải khai thác các kỹ năng, sở thích và tài sản của mình để kiếm tiền. Bạn cũng có thể tìm kiếm các nguồn thu nhập thụ động, ví dụ như đầu tư vào chứng khoán, bất động sản, kinh doanh online. Nhưng bạn cần phải cẩn trọng và hiểu rõ về các rủi ro và lợi ích của các loại hình đầu tư này. Để tìm cách kiếm thêm thu nhập, bạn cần làm những việc sau. Làm thêm giờ hoặc làm việc bán thời gian. Bạn cần tận dụng thời gian rảnh của mình để làm thêm giờ hoặc làm việc bán thời gian tại công ty hiện tại hoặc công ty khác.
Bạn có thể chọn những công việc phù hợp với kỹ năng, kinh nghiệm và sở thích của mình. Bạn có thể tìm kiếm những công việc bán thời gian trên các trang web như Tìm Việc Nhanh hay Career Builder. Ví dụ, bạn có thể làm phiên dịch, gia sư, bán hàng online để kiếm thêm thu nhập. Bán các vật dụng không cần thiết trong gia đình, bạn cần xem xét lại các vật dụng trong gia đình của mình và bán đi những vật dụng không cần thiết hoặc ít sử dụng. Bạn có thể bán các vật dụng này trên các trang web như Chợ Tốt hay Facebook Marketplace. Ví dụ, bạn có thể bán đi những quần áo, sách, đồ điện tử để kiếm thêm tiền. Khai thác các kỹ năng và sở thích của mình để kiếm tiền, bạn cần khám phá và phát triển các kỹ năng và sở thích của mình và tìm cách biến chúng thành nguồn thu nhập. Bạn có thể sử dụng các nền tảng như YouTube, TikTok, Medium hay WordPress để chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm hoặc sáng tạo của mình với mọi người. Bạn có thể kiếm tiền từ quảng cáo, đánh giá sản phẩm hay bán hàng hóa trên các nền tảng này. Ví dụ, bạn có thể làm video về du lịch, viết blog về nấu ăn hay bán tranh vẽ của mình trên các nền tảng này để kiếm thêm thu nhập. Tìm kiếm các nguồn thu nhập thụ động, bạn cần tìm kiếm các nguồn thu nhập mà bạn không cần phải làm việc nhiều để kiếm tiền. Bạn có thể đầu tư vào chứng khoán, bất động sản, kinh doanh online để kiếm tiền từ lợi nhuận, cổ tức hoặc hoa hồng. Nhưng bạn cần phải cẩn trọng và hiểu rõ về các rủi ro và lợi ích của các loại hình đầu tư này. Bạn cũng cần có một chiến lược đầu tư rõ ràng và tuân thủ nghiêm ngặt. Ví dụ, bạn có thể đầu tư vào các quỹ ETF, mua nhà cho thuê, hay mở cửa hàng online trên các trang web như Shopee hay Lazada để kiếm thêm thu nhập. Tìm cách kiếm thêm thu nhập sẽ giúp bạn có một cuộc sống tài chính khỏe mạnh và thoải mái. Bạn không cần phải lo lắng hay thiếu thu nhập khi phải trả nợ. Bạn chỉ cần khai thác các kỹ năng, sở thích và tài sản của mình để kiếm tiền. Bạn vừa theo dõi 5 bước đầu tiên trên hành trình thoát khỏi nợ nần. Mình xin tạm dừng phần 1 tại đây. Bạn hãy đón xem phần 2 vào ngày mai. Bạn hãy áp dụng 5 bước ở trên và viết ra giấy nhé. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn ở phần tiếp theo vào 19 giờ ngày mai. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình ra những video chất lượng hơn nữa nhé. Bạn hãy để lại bình luận thể hiện quyết tâm trả sạch nợ của mình ở dưới.